Dạ, kính chào quý vị khán giả. Colorman đang có mặt tại đây là hẻm 62 đường Trần Mai Ninh, 62 Trần Mai Ninh, phường 12 quận Tân Bình. Thì hôm nay mình đang nay coi như là trôi dạt sang tới quận Tân Bình. Nói chung ở đâu mà có câu chuyện hay, ở đâu có những cái nhân vật kỳ tài thì ở đó đều sẽ có Colorman. Nói đùa thôi, nhưng mà thưa quý vị các bạn, thì hôm nay mình đến nhà để mình tìm đến nhà một cái nhân vật nữa của show diễn cuộc đời. Và đây là tập thứ 3 của show diễn cuộc đời. Ngày hôm nay mời quý vị các bạn, nếu như ở tập trước quý vị các bạn đã như thật sự là tất cả chúng ta đều đã dạ em chào anh. Anh chào em. đang vừa đi vừa đang chém gió. Nếu như tập trước thì quý vị các bạn đã gọi là mến yêu, dành tình cảm rất nhiều cho cái tiếng đàn của anh Thanh Điền ở Cần Thơ, thì tập này mình xin mời quý vị các bạn đến thăm một gọi là mình không biết nó kêu bằng danh cầm thì nữa hơi lớn, nhưng mà cũng là một thầy đàn ẩn danh mà để lại rất là nhiều tình cảm của những người mà yêu âm nhạc. Đó là anh Hùng Hero. Tại sao anh có cái tên là Hùng Hero mình cũng không biết nữa, lát nữa vô nhà anh chơi xong mình sẽ hỏi thăm tại sao anh có cái tên biệt danh là Hùng Hero nha. Em xin chào mời anh. em. Xin mời con vào nhà. Ủa anh ở đây lâu chưa anh? Ở đây mấy chục năm luôn hả anh? Hồi trước thì bên đây là dạ không sao. Dạ em gửi anh. Dạ cho nó thu. Chị hả? Đây là bà xã tôi. Bà xã còn anh. đây là Bù Điền. Dạ. Một người em rất là nổi tiếng luôn. Có hồi trước coi đi thấy biên tập viên. Dạ đúng rồi, dạ em đó. Dạ. Hôm nay anh mới được cái hân hạnh là anh được gặp em. Dạ. Mới được bắt cái tay, nghĩa là cái cái tay của người nổi tiếng. Bằng xương bằng thịt hồi trước coi trên tivi. Dạ. Hồi trước là thấy bằng hình không à? nghe tiếng nghe hình mà không có nắm tay ngoài đời. Kính thưa quý khán giả, là thật sự thì cũng không phải ngẫu nhiên mà cũng không phải là tình cờ mà mình tìm đến anh Hùng Hero đâu, mà vì anh Hùng Hero cũng có tham gia một số cái chương trình cộng tác với bên phía các công ty thành viên của Điền Quân, rồi anh cũng có từng tham gia giúp mình cái chương trình The Lighthouse, ngôi nhà ánh sáng, để giúp cho các cái nghệ sĩ khiếm thị. Thì thật sự là lúc đó mình có anh em có mời anh tham gia, mà lúc đó mình đi liên tục, mình không có thời gian gặp, nhưng mà mình có được xem qua cái video, coi cái tiếng đàn của ảnh thì mình thích vô cùng. Và mình nhìn ảnh giống như là hơi giống ông già Noel, nên là nhìn rất là phúc hậu luôn. Kêu anh là anh già Noel đi, đừng có ông già quá. Dạ, mà cũng nó giống như cũng là cái duyên hay sao. Hôm nay mình tới cũng còn có 2 ngày nữa Noel rồi. Đến thăm anh già Noel luôn. Rồi. Ủa anh em thấy nhà anh để mấy cái bàn, anh có dạy học hả? Giống như có dạy học. Anh có dạy dạ. dạy học, nghĩa là anh vừa dạy đàn, mà lúc trước anh có một cái nghề tay trái nhỏ, đó là anh dạy tiếng Anh cho trẻ. Anh dạy tiếng Anh luôn. Dạ. Thành ra là nó có mấy cái bàn, nhưng dạ. mà hồi này thì đi diễn thì nó cũng hơi nhiều á, thành ra nhiều cái phải ngưng lại. Dạ. Rồi, nhưng mà thật ra thì anh cũng có 2 cái đam mê. Dạ. Đó, cái thứ nhất trong cuộc đời anh đó là cái đam mê âm nhạc. Dạ. Là chơi đàn guitar. Dạ. Còn cái thứ hai nhỏ mà giấu sau lưng đó là gõ đầu trẻ bằng English. Đó. Dạ. Bây giờ, nhưng mà cái chuyện tiếng Anh thì bây giờ anh phải ngưng lại. Dạ. Là tại vì một cái tuổi của anh bây giờ thì nó cũng hạn chế cái vấn đề mà làm việc áp lực cao. Thành ra anh dành thời gian cho cái việc mình chơi nhạc. Nói chung đó là chơi guitar và được tiếp xúc với những nhiều người, mà đặc biệt trong số hôm nay anh được tiếp xúc với em. Anh được gặp em. Trời ơi, nắm tay giống như người yêu mà lâu ngày gặp lại. Nói nghe chị nghe chị hết hồn. Chị tưởng hai hôm này chắc có vụ án gì nữa.
Anh năm nay, em xin hỏi anh năm nay anh bao nhiêu tuổi mà anh nói là tuổi lớn tuổi lắm rồi? Anh là nếu mà còn mấy bữa nó là lên 61 62 rồi đó. Ủa vậy anh dữ vậy hả? Anh không có già lắm. Là coi như là bước qua tuổi 26 rồi đó. Nhưng mà nhìn vẫn còn handsome đúng không? Không, em nghĩ anh đâu có nghĩ anh ngoài 26 đâu, em nghĩ là anh chắc cũng khoảng chừng lớn em chừng vài ba tuổi à. Ok, anh cầu xin là được như vậy. Để mình có nhiều thời gian anh em mình gặp nhau. Không, tại vì anh nếu mà anh là không để bộ râu á, anh để râu tóc anh nó hơi để có vẻ hơi quắt thước một chút xíu, chứ nếu không thì nhìn anh còn trẻ nữa, chắc chắn luôn. Tại em biết không, đi nhiều khi đi chơi đàn á, thì người ta nhìn cái hàm râu mái tóc người ta biết là hero rồi. Nó vậy đó, thành ra không dám cạo. Nhưng mà sao anh đặt tên là Hero vậy? Cùng Hero rồi, cái này em tò mò từ xưa đến giờ luôn mà chưa có dịp mà hỏi anh đó. Thì hồi nãy anh có nói với em á, là một cái tay trái nho nhỏ đó là gõ đầu trẻ bằng tiếng Anh. Thì cũng xưa lắm rồi, cũng lâu lắm rồi, cũng chắc cũng phải tầm trên cả chục năm. Thì cái thời gian đó ở Sài Gòn mình là cái tiếng Anh nó cũng hơi bị hiếm. Thì những cái câu lạc bộ người ta thành lập, hoặc là nó đôi khi có những cái tổ chức phi lợi nhuận, người ta tổ chức những cái chương trình học tiếng Anh cho người Việt mình. Đó thì trong thời gian đó anh có tham gia. Thì các cháu bé ở các nơi mà từ các tỉnh vào, thì ngày đầu mấy đứa nhỏ nó vào thành phố nó cũng chập chững và nó cũng không biết tiếng Anh là gì. Thì đặc biệt là anh có tham gia vào cái câu lạc bộ nhà văn hóa thanh niên. Thì các trẻ nó cứ sáng chủ nhật là nó tụ tập đông lắm trên cái sảnh của nhà văn hóa thanh niên. Thì anh vào thì có lẽ là anh là lão tướng nhất. Cũng còn thua vài người, nhưng mà nói chung là lão tướng. Nhưng mà tiếng Anh thì anh có một chút vốn liếng. Thì các cháu cứ xung quanh thì mình biết gì mình nói đó, biết gì mình chỉ đó. Thì rất là nhiệt tình. Rồi một số sau này khi mà các cháu nó tiến lên được thì đứa đi ra nước ngoài, đứa làm công việc này công việc kia. Thì một chút nào các cháu nó nhớ mình thì tặng cho anh cái tên là Hero. Hero đó. Hero, anh Hùng đó. Thì anh thấy cái tên nó hay quá. Hồi trước thì anh không có xài cái nickname đó, nhưng mà sau này mình thấy hay quá, nó đi vào trong cái lòng mình, thì thôi mình lấy luôn. Không, vậy là em hiểu rồi. Tại vì anh tên là Hùng, mà các bạn này gọi là chú Hùng. Nếu mình gọi chú Hùng thì mình sẽ không hiểu là tại sao gắn liền với cái từ hero. Nhưng mà gọi anh Hùng đó, nếu mình gọi anh Hùng thì lập tức là anh Hùng mình diễn giải ra tới cái từ tiếng Anh đó là hero. Đó, cái này nó hơi lắt léo một chút. Thật ra anh cũng không phải tên là Hùng. Tên thật của anh lại là tên khác. Ủa vậy hả? Nhưng mà chính vì các cháu nó đặt tên là Hero, thành ra khi nó dịch ra thì nó cứ nói là Hùng hạ chú. Thành ra lỡ rồi, ok luôn. Thành ra chơi luôn. Đó là như vậy chứ. Vậy là cái nickname, cái biệt danh mà Hùng Hero là giờ là xuất phát từ các cái cháu học trò của anh dạy tiếng Anh, xong đặt cho anh một cái biệt danh là Hero, xong rồi các cháu nó cho thêm từ tiếng Việt luôn là thành Hùng Hero luôn. Đúng rồi. Nhưng mà thật sự nó cũng không phải là hoàn toàn là chỉ là học trò mình, mà là cái là tứ xứ luôn, tất cả các nơi luôn. Tại vì anh là lão tướng mà, thành ra các cháu đâu lão. Không, vào những cái năm đó thì mình đối với các cháu mình là già rồi. Mười mấy tuổi rồi, 20 tuổi, 21, 22 thôi. Nhìn ổng già quá mà sao ổng còn tham gia mấy cái câu lạc bộ này làm chi. Mà ổng cũng là nhiệt tình quá. Thành ra là thế là gần gũi. Các cháu nó cũng cảm nhận được là mình cũng cởi mở, mình rất là open nữa, thành ra là tặng luôn cái nickname đó luôn. Tại giờ nó thành vậy luôn. Đó, vì có thể là các bạn trẻ thì có lẽ là sẽ ít biết anh Hùng Hero, nhưng mà mình tin chắc rằng là rất nhiều bạn ca sĩ ở các cái phòng trà đâu đó loanh quanh Sài Gòn này chắc chắn là sẽ biết anh Hùng Hero rất nhiều.
Và thực sự thì em cũng xin thưa với anh là hôm trước em cũng có nói chuyện với ở chỗ Lân Nhã, thì vừa nói với Lân Nhã là anh sẽ làm một chương trình cho chú Hùng Hero, là lập tức Lân Nhã nói nếu vậy em tham gia. Đó. Và Lân Nhã coi như là đã cũng xin tiết lộ là qua cái video này cũng xin tiết lộ quý vị các bạn luôn là tối ngày 30 tháng 12, tức là chỉ còn một ngày nữa là chúng ta chuyển sang năm mới. Đó. Cái năm 2020 này có thể nói là một cái năm nó đầy biến động và nó ê chề, nó nói chung là quá mệt mỏi. Thôi thì cũng mong chỉ còn ở ít ngày nữa thì chúng ta sẽ bước qua một cái năm mới mà nó thực sự là nhiều khởi sắc hơn. Và rất là vui tại vì bạn Lân Nhã thì show chậu rất là nhiều. Ngày 31 tháng 12 coi như là bạn kẹt cứng là bạn phải diễn ở Hà Nội hay gì đó, cho nên là lúc đầu mình tính làm 31 tháng 12. Nhưng mà cái đêm đó thì chắc là các bạn ca sĩ rất là khó tham gia. Nhưng mà Lân Nhã nói nếu anh chuyển qua được cho em một ngày nào, bất kỳ ngày nào được hát với chú Hùng Hero thì em sẽ tham gia liền. Đó, thì đó là một thông tin tiết lộ, và Lân Nhã mình tin chắc rằng là một cái giọng ca mà chắc chắn rất nhiều người yêu thích. Đó. Còn tiếng đàn của anh Hùng Hero thì thực sự thì mình mong rằng sau cái chương trình mà show diễn cuộc đời này là quý vị các bạn sẽ thấy cái ngón đàn của anh Hùng nó tuyệt vời như thế nào. Em thì em không biết là anh có nắm được cái chương trình hay chưa. Dạ, thì cái chương trình này thì em cũng xin thưa với anh là thật ra mình cũng nó không phải là cái gì quá lớn lao, mà em thì cũng năm nay em cũng năm mấy rồi, cũng U60 rồi. Em với anh thì chắc cũng nói cái trang lứa thì cũng ngang nhau á, thành ra là em rất là trân trọng mấy những cái giá trị mà cũng những cái người nghệ sĩ mà em gọi là ẩn danh. Nói chung là có những cái nghệ sĩ mà họ làm cả mấy chục năm trời, họ làm đúng với công việc đó là đàn hát. Có nhiều khi là họ đàn hát để họ sống nhờ tình thương người khác, nhưng cũng có những người là mình có rất nhiều ông anh giống như anh Hùng vậy là tham gia nghệ thuật mấy chục năm trời rồi. Nếu nói đúng là những người hát rong, những người đàn dạo đó đi coi như là phục vụ âm nhạc cho rất là nhiều bà con, cho nhiều cái quý khán giả, nhưng mà không ai biết đến đó. Hoặc là có biết là luôn luôn họ ở đằng sau, họ là cái dàn nhạc đệm, họ là nói chung là họ không có cơ hội để được đứng lên sân khấu một lần để nổi tiếng, để tự giới thiệu về mình. Cho nên là em làm show diễn cuộc đời này mục đích là vậy đó. Làm sao mà mình đi tìm được những cái nhân vật mà tình yêu, đam mê với âm nhạc, đam mê với nghệ thuật là vô cùng lớn, nhưng mà chưa bao giờ có một cái sân khấu mini live show riêng, và cái show diễn cuộc đời nó là vậy thôi. Dạ, rồi xong rồi thông qua đó thì bà con cô bác, quý bà con cô bác là khán giả ở gần xa, nếu mình cảm thấy yêu thích cái nhân vật đó thì mình giống như mình donate, mình ủng hộ bằng cách là mình tới tham gia chương trình miễn phí nè. Mỗi một chương trình rồi em gửi ra vé mời khoảng 200 vé, và khán giả cứ đến xem rồi khán giả yêu thích rồi khán giả, thay vì khán giả không phải mua vé mà khán giả thích thì khán giả cứ ủng hộ cho cái nhân vật mà mình yêu thích thôi, vậy thôi. Mình tin chắc rằng anh Hùng Hero là rất nhiều ca sĩ rất là yêu thương ảnh, từ chuyên nghiệp đến bán chuyên nghiệp, và thậm chí những ca sĩ ẩn danh hát rất là hay, ai cũng rất là yêu quý ảnh, bởi vì không chỉ là tài năng mà anh Hùng còn có, anh nghĩ là phẩm chất. Thật ra nhìn ảnh nói như nhìn vẫn thấy cái chất của ông, của thầy giáo mà ngày xưa người ta gọi là giáo sư. Đó. Cho dù là giáo sư không thường xuyên hay là gì, bây giờ người ta gọi giáo viên thường xuyên hay giáo viên không thường xuyên. Anh không có giáo sư, anh giáo sư anh văn. Anh là giáo viên thôi, nhưng mà cũng chỉ là cái nghề tay trái nhỏ. Dạ. Thì em biết là cái cuộc sống của những người ở cái lứa tuổi anh ngày xưa khi mà hòa bình mới lập lại thì thật sự rất là cực, rất là khổ, và không có nhiều điều kiện để được học như lớp trẻ bây giờ. Mà nhà anh thì rất là đông anh em nữa. Thành ra mỗi lần mà mình xin tiền mẹ đi học cái gì thì thực sự phải nói rất là cảm động. Tự nhiên anh nhắc tới mẹ anh cảm động này. Bác còn không anh? Còn em. Nhưng mình thức ngộ được một điều là mẹ mình rất cực. Thành ra khi anh học cái gì là anh phải cố gắng anh học thật là giỏi.
Đó là nó là như vậy, tại Dạ. mình thấy mẹ mình cực quá. Dạ. Đó vậy. Thì thành ra là cái lớp trẻ bây giờ em thấy là thật ra là các cháu nó rất là thông minh nữa, mà rất là có điều kiện. Thì đó thì em thấy thì những em mặc dù là bước vào cái thế hệ của anh, nhưng mà em vẫn nằm ở cái thế hệ của các cháu luôn. Dạ. Là em là người nổi tiếng, thành ra em giao tiếp nó rộng á. Dạ. Thành ra là anh nói thực sự là rất hân hạnh ngày hôm nay anh được em mời tham gia cái chương trình này. Không, tự nhiên anh nói tới mẹ làm cái em cũng xúc động. Sáng nay trước khi đi gặp anh thì em cũng em đi công tác suốt sáng vô thăm bà, cái bà cũng bà giờ nằm chỗ thì vô mẹ nói thôi con làm cái gì làm vừa vừa thôi nha, đừng dấn thân quá, làm gì làm phải giữ gìn sức khỏe, nói một câu vậy. Đôi lúc này thì thật sự anh nói tới cái tình yêu tình cảm với mẹ cũng vậy. Em ngày xưa cũng học thì cũng nói chung là cũng thuộc dạng thông minh nữa, học nhanh nhưng mà ham chơi lắm, thành ra là cũng mà không biết sao mà bà cụ cũng ráng bằng mọi giá. Mẹ em chỉ nói một câu thôi là làm gì làm con học, mà bây giờ chỉ có một con đường duy nhất là phải học giỏi thì mới thoát nghèo được. Đó, đời coi như đời mẹ là đã coi như vậy rồi thì bây giờ tụi con phải ráng học, ráng nuôi ba anh em học. Nhưng mà trong ba anh em thì có em với thằng Út. Út thì giờ đang trưởng khoa cấp cứu bên viện tim Tâm Đức. Bạn đấy thì học rất giỏi. Còn em thì học thì quậy rất giỏi. Nhưng em cũng giỏi mà. Cái thời kỳ mà em làm biên tập viên anh còn nhớ, anh vẫn theo dõi chương trình mà. Đó là một trong số những người mà anh ngưỡng mộ về ngoại ngữ đó. Nhưng mà thật sự đúng là cái này nó không có liên quan gì nhiều tới cái âm nhạc hay là cái chương trình, nhưng mà thật sự cũng chia sẻ với các quý khán giả, với các bạn, các cháu, các con là vì thật sự mà nói chứ học, nói chung là cái việc học là việc nó nhiều khi nó giúp mình thay đổi cả cuộc đời. Ngay cả bây giờ nếu mà mình nghĩ lại vì lúc đó thì mình nghĩ tại sao phải học nhiều, nhưng mà tới một cái độ tuổi nào đó, như tới cái tuổi của anh Hùng với của Coleman thì thật sự mình mới thấy là cái đó là giá trị. Tại vì cái tri thức đó, nó do mình cảm nhận nhiều góc độ, nhiều mặt của cuộc sống, thật sự là như vậy. Và nó giúp cho mình nhiều thứ lắm, chứ nó không chỉ đơn giản. Ngay cả một cái nhạc sĩ, mình nghĩ với một nhạc sĩ thôi, nếu mà các bạn văn bạn không giỏi thì bạn không thể viết ca từ hay được. Mà riêng không thể viết ca từ hay thì cho dù là mình có viết nhạc hay cách mấy mà cái ca từ mình nó không chạm vào trái tim nó cũng khó lắm. Nói chung là rồi cái bề dày cuộc sống, cái bề dày kiến thức, thật sự là cái việc học nó giúp cho mình rất là nhiều thứ mình không thể kể được. Đúng rồi. Cho nên là khi anh Hùng anh chia sẻ thì xúc động thực sự. Và nếu mà không có những người mẹ ngày xưa nha, em thấy ngày xưa là các bà mẹ là coi như thương lắm, thương và buộc con bằng mọi giá là đòn roi, miễn sao là phải học, nhịn ăn nhịn mặc. Dạ đúng. Chị lo cho chồng cho con. Anh Hùng 60 mấy rồi, nhắc tới mẹ là coi như là rưng luôn. Rồi anh, rồi xong rồi anh làm cái nhân duyên hay cái lương duyên nào đưa anh tới với đàn? Thì chơi đàn á, thì nói ngay tôi mê ngay từ bé, 5-8 tuổi là tôi đã mò tôi cầm vô cây đàn. Nhưng mà ngày xưa thì cái đàn guitar nó không đơn giản như bây giờ. Thì toàn là đàn của người ta mình ké thôi. chứ không có tiền để mua đàn. Và tôi rất là thích, và trong số những cái người mà để tôi có thể mượn tôi rờ cái đàn thì trong số đó có 1-2 anh sinh viên. Đó, cứ tối ngày xưa thì sinh viên có những người họ tham gia yuka, tham gia này kia, thành ra cái lối chơi rất là romantic. Thành ra nó ấn tượng trong đầu mình, mê lắm. Rồi thời đó có những cái band, ví dụ band Shotgun thì có Hoàng Liêm là guitarist. Rồi ổng mà lead mấy bài chẳng hạn như tôi còn nhớ cái bài đó là bài Tiếng Xưa đó, mà ổng đánh dạ nghe như đàn bầu vậy đó, là mình nghe mình muốn té giếng rồi, mình mê ổng quá đi. Kêu là Liêm Râu.
Rồi những cái band như chẳng hạn như band của Lê Hữu Hà, dạ, là bây giờ là hình như là em biết Phương, ổng vẫn còn đó. dạ. Thì rồi nhiều lắm rồi, The Dreamer của Phạm của Duy Quang, đó tức là con của ông Phạm Duy. Rồi những cái band thời đó, rồi CBC này kia, rồi nó nhiều band nó hay lắm. Thành ra và cái mà tôi thích nhất là cái cách chơi của sinh viên thời đó. Họ rất là lạng tử luôn, mê quá, nhưng mình không có đàn ké thôi. Thì trong số đó thì cũng có một anh cũng cảm thấy là cu này nó thích chơi đàn. Thành ra ổng chơi, cái đàn ổng quăng lăn lóc tới lui, rồi ít bữa ổng sắm cái khác. Cho mày á, cầm về chơi. Đó là giấc mơ. Rồi thì lấy về thì cũng tập tành rồi tự học. Nhưng mà sau này khi tôi học lên bậc trung học thì trong số đó có những người bạn cùng trường thời đó là ví dụ chẳng hạn như Nguyễn Thái Cường. Không biết em có nghe nói guitarist trẻ, những guitarist thời đó mà chơi nhạc cổ điển là Nguyễn Thái Cường, Phùng Tuấn Vũ này kia không? Thì tôi là bạn cùng trường với Nguyễn Thái Cường. Nhưng mà lúc trước thì mình chơi, mình chỉ dựa vào cái lối chơi đơn lẻ, đó là chơi guitar mô đẹt, ví dụ vậy. Nhưng mà khi mình gặp Cường chơi thì nó giống như là, tại vì Cường chơi classic, thành ra nó đập vào đầu tôi là hình như là mình thiếu. Và quả thật là thiếu. Thì cuối cùng Cường là bạn cùng trường, và tôi cuối cùng là Cường ơi, anh chỉ cái này cho tôi. Nhưng mà mình thì nhà nghèo và cũng không có điều kiện, và Cường thì cũng rất là bận, thành ra chỉ sơ sơ. Nhưng mà sau này là Cường giới thiệu tôi qua Phùng Tuấn Vũ. Thì tôi cũng không có điều kiện và cũng không có tiền nhiều để học Phùng Tuấn Vũ. Thành ra là chỉ chừng một thời gian ngắn thôi, chừng 1-2 tháng gì đó. Rồi tất cả mọi thứ đều về tự mình hết. Đó là như vậy. Rồi sau này khi mà hòa bình lập lại thì ai cũng lo đi kiếm cái cuộc sống hết, chứ đâu có thời gian đâu mà đàn. Nhưng mà cái lớp trẻ tụi tôi lúc đó là tôi đã là thanh niên 10 mấy tuổi rồi. Thì thành ra là bạn bè họp nhau lại, nhưng mà dây đàn lúc đó hiếm lắm. Cái dây mà dây điện thoại á, chuốt ra, thế dây đàn, lắp vô cây đàn đánh. Nhưng mà em biết đó là đánh đàn mà bằng dây điện thoại vuốt một cái mà không khéo là đổ máu á. Đúng rồi. Đó, nhưng mà cái đam mê đó. Đàn bằng dây điện thoại. Rồi một lúc sau này, ví dụ bây giờ cái em thấy là cái internet nó phát triển. Thì mà cái con người mà mình chơi nhạc thì mình luôn luôn muốn hoàn thiện mình. Thì ngoài cái vấn đề mà mình chơi band, chơi này kia, thì tôi vẫn hướng tới một cái làm sao mình có thể làm chủ sân khấu được. Thì ở trên internet, trên YouTube, trên này trên kia cũng có những guitarist của thế giới họ rất là ấn tượng. Đó, người Mỹ, người này kia tùm lum tùm la. Nhưng mà trong số đó có một ông bảo ông I am a band. Đó, nghe tức là mình thấy chà, ổng ngon ha. One man one band là ổng quá ok rồi. One man band. Đó, ổng chơi coi như là giống như một ban nhạc. Nó tạo ấn tượng. Thành ra bắt đầu từ đó tôi tự sáng tạo cho mình tất cả những cái version mà em thấy á, là anh chơi tự động, anh làm theo ý của anh, chứ anh không theo bất cứ một ai hết. Và mình rất là tôn trọng bản quyền chứ không có gì. Nhưng mà bên cạnh đó thì cái hòa âm mình sửa lại theo ý mình. Và mình đưa những cái kỹ thuật guitar mình đưa vào. Kể cả cổ điển flamenco gì không cần biết, nhưng mình đưa vào để làm cái tiếng đàn phụ họa cho cái người hát, hoặc khi mình biểu diễn nó trở nên đầy đặn và nó ấn tượng hơn. Đó là tôi cũng là một phần là ảnh hưởng do cái người nghệ sĩ nước ngoài đó. Mà tôi rất là ấn tượng.
Ồ, anh đánh luôn flamenco luôn nữa. Thì trong cái kỹ thuật chơi đàn, ví dụ như bên nhạc mình có những cái nó là bolero, thay vì mình đánh flamenco thì mình dùng kỹ thuật gõ của flamenco mình đưa vô. Thay vì mình phải dùng cái trống thì mình lấy cây đàn mình làm trống. Ví dụ vậy, thì đó nó là như vậy đó. Thì em thấy mà thay vì phải có xài cái ca dông của lớp trẻ hay cái gì đó gõ bùm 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 thì mình chơi bằng đàn luôn, xong xuôi luôn. Thì đó nó vậy đó. Quý vị các bạn thân mến, chắc là một cái buổi trao đổi chắc cũng không đủ để nói hết tất cả mọi thứ về anh Hùng đâu. Nhưng mà mình tin chắc rằng là quý khán giả mà nghe anh Hùng nói thì có nói về âm nhạc, nói về cái tình yêu của ảnh đối với cái đàn guitar và cái nghệ thuật đàn guitar thì chắc là khỏi phải bàn, đúng không? Nói tóm lại là chúng ta sẽ nhìn thấy là cái tình yêu của ảnh với cái đam mê của ảnh chắc chắn sẽ không bao giờ mà rời khỏi được cái đàn guitar. Và kính thưa quý vị các bạn thì chắc là đã tới lúc là các bạn cũng đang muốn nghe một vài cái gọi là teasing cái ngón đàn của anh Hùng như thế nào trước khi chúng ta đi vào chương trình chính thức. Thì bây giờ xin khép lại video này tại đây. Quý vị các bạn xem tiếp video kế tiếp rồi nghe một vài cái ngón đàn mà nhẹ nhẹ, gọi là mình dùng cái từ teasing, tức là để giới thiệu thôi, chứ còn chương trình chính của anh Hùng Hero thì sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 12 vào lúc 19 giờ tối, đúng không? Dạ, 19 giờ tối ngày 30 tháng 12 năm 2020 trên rooftop của Colorman House ở 177 Phan Chu Trinh, phường 13, quận Bình Thạnh. Thì mình cũng tin chắc rằng cái buổi hôm đó sẽ rất là ấm cúng với 200 khán giả, với những người bạn bè. Mình mong rằng cái video này khi mà Colorman up lên trên cái kênh YouTube của Colorman và chia sẻ thì mong rằng là quý khán giả gần xa này, ai ngày xưa có quan hệ gì hay có tình cảm hay có tình yêu gì hay là gì đó, tình xưa nghĩa cũ gì, thì nếu mà những ai mà có tình xưa nghĩa cũ hay gì với anh Hùng Hero thì nếu xem được video này thì cố gắng sắp xếp thời gian đến 177 Phan Chu Trinh vào tối ngày 20 tháng 12 để ủng hộ cho anh và cùng xem, cùng thưởng lãm ngón đàn của anh Hùng Hero.